Giờ ăn tối, tôi gọi một phần cay nóng, gửi đến nhà mở ra tôi mới phát hiện ra thịt bên trong bốc mùi hết rồi. Tôi tức giận đến mức gửi tin nhắn cho cửa hàng. Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu, mấy người để thịt này bao lâu rồi, cũng không ngại lấy ra bán. Cửa hàng sẽ không quay lại trong vài giây. Đây là người bị rớt hôm nay, đều rất tươi. Cũng đính kèm một bức ảnh, trên hình là một cái đầu đẫm máu. Tôi sợ đến nỗi lưng toát mồ hôi lạnh, nhìn xuống bên cạnh mùi cay nóng. Tức giận vừa rồi, trong khoảnh khắc này, tất cả biến thành sợ hãi. Cửa hàng này có nghĩa là gì? Hắn đã rớt người. Và cho tôi thịt trong món cay này. Đó là thịt của những người bị rớt. Nghĩ đến đây, mặc dù tôi vẫn chưa bắt đầu ăn món cay này, nhưng tôi sắp nôn rồi. Tôi buộc mình phải bình tĩnh lại. Trong nhóm trừ tôi và cửa hàng và người lái giao hàng cho tôi. Bên kia trực tiếp sợ hãi, gửi liên tục mấy tin nhắn. Thật à? Anh ơi, đừng đùa với em. Tôi cố nén buồn nôn, mở lại ảnh do cửa hàng gửi. Vừa rồi vì sợ hãi tôi không nhìn kỹ. Bây giờ tôi mới thấy rõ ràng. Trên hình đó đúng là một cái đầu người. Máu thịt mờ không nhìn rõ khuôn mặt. Chỉ có thể mơ hồ nhìn ra là một người đàn ông. Bên cạnh còn có một vũng máu thịt. Trong hình còn có thể nhìn thấy trên nồi bên cạnh nấu ăn. Không giống trò đùa chút nào. Thật đáng sợ. Tôi nhanh chóng cầm điện thoại lên muốn gọi cảnh sát. Không ngờ lúc này, chuông cửa nhà tôi bỗng nhiên vang lên. Với dây thần kinh căng thẳng, tiếng động bất ngờ này trực tiếp làm tôi giật mình. Bên ngoài nhanh chóng hiện ra một chàng trai vội vàng. Là người tôi vừa giao hàng cho bạn. Tôi đi đến cửa và nhìn qua mắt mèo. Quần áo màu vàng, đội công an bảo hiểm, khuôn mặt đẹp trai. Đúng là anh trai vừa giao hàng cho tôi. Tôi mở một khe cửa, cẩn thận nhìn hắn. Sao anh lại ở đây? Người giao hàng kia đầu đầy mồ hôi, rất vội. Cô gái, bạn thấy trong nhóm cửa hàng đã gửi tin nhắn và hình ảnh chưa? Tôi đã báo cảnh sát rồi. Nhưng sau đó tôi nghĩ, sợ bạn không nhìn thấy tin nhắn, không cẩn thận ăn nóng hoặc vứt đi. Đến lúc đó bằng chứng sẽ không còn nữa. Lúc này tôi mới nhanh chóng chạy về. Bạn yên tâm đi. Tôi thấy tin nhắn rồi, tôi sẽ không chạm vào món cay đó nữa. Shipper thở phào nhẹ nhõm. Vậy thì tốt. Cũng không biết rốt cuộc cửa hàng đó đang chơi khăm. Nghiêm túc đấy. Chúng ta sẽ đợi cảnh sát. Sau khi nói xong, shipper liền vội vàng tiếp tục đi giao hàng rồi. Nhưng tôi thực sự không thể làm bất cứ điều gì khác. Tôi không dám chạm vào bát cay nóng trong nhà hàng nữa. Trốn ở xa trong phòng, luôn cầm điện thoại chờ cảnh sát liên lạc. Điện thoại tôi bỗng nhiên đổ chuông. Tôi nhanh chóng nhìn xuống. Hóa ra là tin tức của nền tảng giao hàng. Cửa hàng phải không? Hai người nào báo cảnh sát? Tôi chỉ đùa thôi. Các người đã nghiêm túc. Cảnh sát đến cửa hàng của tôi rồi. Sau đó anh ta lại gửi một bức ảnh khác. Có mấy cảnh sát đến cửa hàng. Tôi sửng sốt. Chủ cửa hàng nói vậy, cảnh sát không liên lạc với tôi để hỏi cay nóng. Vì vậy, đây thực sự là một trò đùa của cửa hàng. Tôi tức giận quá. Tôi tức giận trả lời, làm trò đùa này có vui không? Bạn là một kẻ biến thái phải không? Nhóm không trả lời nữa. Anh trai shipper có thể đang đạp xe trên đường. Chưa trả lời. Tôi tức giận đến mức muốn bỏ lại điện thoại. Nhóm chủ sở hữu bật lên tin nhắn. Nhà bên kia đường trong khu phố của chúng tôi rất loạn. Chuyện gì vậy? Sao ở cửa có nhiều xe cảnh sát vậy? Tôi vừa hỏi qua rồi. Hình như là ông chủ của chủ cây nóng đã rớt người rồi. Thật à? Ông chủ cửa hàng cây nóng đó tôi nhớ. Một người làm sao có thể rớt người? Có gì sai không? Không nhầm. Tôi đã đặc biệt hỏi đồng chí cảnh sát rồi. Hắn đã rớt người. Không chỉ vậy, anh ta còn bỏ chạy. Bây giờ mất tích. Các bạn đi xem đi. Đồn cảnh sát đường phố của chúng tôi đã công bố tin tức rồi. Sau đó anh ta gửi một liên kết. Tôi nhanh chóng bấm vào xem. Chủ cửa hàng Lý Mỗ, số 33 đường Bắc, bị tình nghi cố ý rớt người giấu xác. Bây giờ chính thức bị truy nã. Hắn hiện đang mất tích. Nếu bạn nhìn thấy Lý, hãy liên hệ với cảnh sát ngay lập tức. Cũng đính kèm một bức ảnh. Tôi lập tức chỉ cảm thấy chân tay lạnh lẽo. Cho nên nói, chủ cửa hàng này thật sự đã rớt người. Đáng sợ hơn, chủ cửa hàng này vẫn mất tích. Tôi đang cảm thấy sợ hãi. Không ngờ điện thoại lại đổ chuông. Tôi nhìn xuống, hóa ra là một tin nhắn. Tôi bấm vào là thấy, là tin nhắn cho tôi từ một số lạ. Cô gọi cảnh sát à? Tôi run rẩy, điện thoại suýt trượt tay. Có phải là chủ cửa hàng đó không? Tôi sợ đến mức muốn gọi cảnh sát. Nhưng không ngờ đối phương lập tức lại gửi tin nhắn đến đây. Có phải cô dám báo cảnh sát không? Không sợ tôi trả thù ngươi sao? Tin hay không thì tôi cũng sẽ đập đầu cô. Làm cho cô thành súp cay nóng. Cô thích hương vị cay nóng gì? Những gì cô đặt hàng là hương vị cay. Vậy tôi sẽ làm cho cô thành hương vị cay được không? Một tin nhắn sau một tin nhắn. Điện thoại của tôi liên tục rung. Tôi không thể chịu nổi. Mau gọi cảnh sát. Không ngờ trong sợ hãi, tay tôi không cẩn thận nhấn vào số lạ này để gửi tin nhắn cho tôi. Nó trở thành quay số của anh ấy. Tôi thốt lên, mau muốn chớt đi. Nhưng không kịp rồi. Tiếng gọi điện thoại vang lên. Trong khi đó, nhạc chuông bảng hiệu của Apple từ phòng khách bên ngoài phòng tôi. Không đợi tôi phản ứng, điện thoại của tôi lại nhảy ra một tin nhắn mới.
Tôi đến tìm bạn ngay bây giờ. Và những gì xảy ra tiếp theo khiến tóc tôi dựng đứng. Khi điện thoại của sắp đổ chuông trong phòng khách của tôi, máu tôi gần như đông lại. Tiếng chuông đó gần quá, từ phòng khách trống rỗng. Chẳng lẽ nói tên sát nhân kia chủ cửa hàng trong phòng khách của phòng tôi? Ý nghĩ này lóe lên trong đầu. Đầu tôi sắp nổ tung rồi. Chuyển động của cơ thể đã suy nghĩ tồi tệ. Đóng cửa phòng tôi lại. Ngay sau đó tôi lập tức gọi điện thoại báo cảnh sát. Tôi run rẩy đặt điện thoại vào bên tai. Cả người không thể ngừng đứng lên. Nhưng tôi đã đợi một lúc, không nghe thấy tiếng kết nối điện thoại. Tôi nhanh chóng gọi, mới phát hiện màn hình điện thoại của tôi đã tối. Tôi lại xui xẻo như vậy, điện thoại của tôi hết pin rồi. Tôi điên cuồng tìm dây sạc trong phòng. Nhưng mới nhớ ra dây sạc ở phòng khách. Tôi muốn mở cửa sổ và cầu cứu. Nhưng nhà tôi ở trên tầng 20, không thể nào. Tôi tiếp tục thở sâu, buộc bản thân bình tĩnh lại. Trước hết, về mặt lý trí, nhà tôi luôn khóa cửa. Khả năng tên sát nhân này vào nhà tôi rất nhỏ. Nhưng tại sao trong phòng khách sẽ có tiếng điện thoại di động? Tôi khá chắc là không có điện thoại trong phòng khách. Hơn nữa âm thanh của tiếng chuông điện thoại di động này vẫn ổn. Thật không may, tại cửa hàng của tôi và tên sát nhân đó, trời Chúa gọi. Ngay cả khả năng 1/10.000 tôi cũng không dám nghi ngờ. Vì vậy, tôi căng thẳng thần kinh chờ đợi trong phòng, vì tên sát nhân này đã bị cảnh sát theo dõi. Tôi tin họ chắc chắn sẽ nhanh chóng tìm ra món cay của tôi. Vì vậy, mau đến với tôi. Tôi lặng lẽ chờ đợi không biết bao lâu. Mồ hôi lạnh làm ướt toàn bộ lưng. Nhưng bên ngoài cửa không có động tĩnh gì. Cho đến khi bang bang bang, một tiếng gõ cửa đột nhiên vang lên từ ngoài cửa. Thần kinh tôi căng thẳng. Ngay sau đó liền nghe thấy ngoài cửa vang lên âm thanh kích động. Cô có sao không? Tôi là shipper giao hàng cho bạn. Tôi lập tức sững sờ. Shipper? Sao anh ta lại quay lại? Bởi vì ở giữa là cửa chính và cửa phòng của tôi cũng phải gào lên. Sao anh lại ở đây? Người giao hàng ngoài cửa lớn tiếng trả lời. Tôi thấy tin tức trên mạng rồi. Tên chủ cửa hàng chủ cay nóng kia thật sự đã giết người. Tôi lo lắng chuyện gì xảy ra với bạn. Đặc biệt quay lại xem. Tôi nghe được lời này đột nhiên có chút muốn khóc. Có thể là thần kinh căng quá lâu. Đột nhiên có người xuất hiện để phá vỡ thế bế tắc này. Đột nhiên có người quan tâm đến tôi. Nó khiến tôi cảm thấy hy vọng. Tôi không thể không hét lên. Tôi lo lắng về điều đó. Chủ cửa hàng đang ở nhà tôi. Tôi không dám ra ngoài. Người giao hàng ngoài cửa nghe thấy lời tôi nói dường như cũng hoảng hốt. Hắn đang ở nhà bạn. Chờ đã, tôi sẽ vào ngay bây giờ. Mật khẩu của bạn là bao nhiêu? Lúc này tôi cũng thực sự quá sợ hãi. Rất cần ai đó giúp tôi xác nhận tình hình trong nhà. Vì vậy, tôi không nghĩ nhiều nên đã thốt lên 258.369. Cửa vang lên tiếng nhỏ giọt ngột ngạt. Ngay sau đó có tiếng mở cửa. Tôi căng thẳng thần kinh chờ đợi. Vài phút trôi qua, tôi nghe thấy tiếng của anh chàng giao hàng kia. Tôi đã xác nhận rồi. Không có ai ở nhà. Mặc dù anh ấy nói vậy, nhưng tôi vẫn không dám buông lỏng. Tôi hét lên, nhưng tôi vừa nghe thấy tiếng chuông điện thoại trong phòng khách. Điện thoại đổ chuông, shipper ngoài cửa cũng sửng sốt một chút. Rồi tiếng bước chân lại vang lên. Ngay sau đó, tôi nghe thấy tiếng thở phào nhẹ nhõm của anh ấy. Tôi tìm thấy điện thoại rồi, ra đi. Tôi cẩn thận mở cửa. Tôi thấy anh trai giao hàng đang gọi điện thoại ở đó. Là một chiếc điện thoại lạ. Hắn để lại một cái điện thoại ở cửa, phiền các bạn đến xem một chút. Sau khi nói xong, anh ta cúp điện thoại, quay đầu lại cười với tôi, đừng sợ. Tôi đã gọi cảnh sát và nói với họ về tình hình của bạn. Rồi anh ta giơ tay kia lên. Chỉ thấy trong tay kia còn có một chiếc điện thoại Apple. Anh ấy giải thích với tôi rằng tôi đã xác nhận rồi. Trong phòng không có ai, nhưng có một cái điện thoại di động trước cửa nhà bạn. Tiếng chuông điện thoại bạn nghe thấy, thực ra là từ ngoài cửa đổ chuông. Tôi hoàn toàn thở phào nhẹ nhõm, nhưng trong lòng vẫn cảm thấy sợ hãi. Mặc dù biết chủ cửa hàng cay nóng này không vào nhà tôi, nhưng anh ta tìm thấy địa chỉ giao hàng của tôi, đến cửa nhà tôi. Ma quái đặt một cái điện thoại di động ở cửa. Tôi vẫn cảm thấy kinh khủng. Tôi ngẩng đầu lên, chân thành nhìn shipper, cảm ơn bạn. Đồng thời có chút tội lỗi và hối hận. Thực ra tôi không nên gọi anh vào. Tôi nên gọi cảnh sát ở cửa. Lúc nãy tôi quá sợ hãi. Tôi rất mong có người đến giúp tôi. Đây mới không quan tâm đến mật khẩu. Đã nói với shipper này rồi, cho hắn vào. Nhưng hãy nghĩ về nó. Nếu như tên sát nhân đó, chủ tiệm thực sự ở trong nhà tôi đây không phải là để cho người ta gặp nguy hiểm sao? Nghe tôi nói, shipper trên mặt hiện lên một chút hồng vận. Sau đó anh ấy nói với tôi, tôi cũng không nghĩ nhiều như vậy. Chắc là sợ hãi khi nghĩ đến một cô gái. Tôi nhanh chóng vào thôi. Sau khi nói xong, người giao hàng có chút ngượng ngùng nhìn tôi một cái. Toàn bộ khuôn mặt đều đỏ lên, giọng nói cũng nhỏ xuống. Và hắn sẵn sàng mạo hiểm vì tôi. Tôi đột nhiên phản ứng lại cái gì. Đột nhiên cũng cảm thấy mặt hơi nóng. Tôi không thể lén nhìn thoáng qua anh giao hàng đó. Anh ấy thực sự trông rất đẹp. Và tuổi trông rất trẻ. Tôi không thể không hỏi anh tên gì. Anh là người giao hàng toàn thời gian phải không? Tiểu ca mỉm cười với tôi tên là Lý Bắc Hoa. Tôi không làm việc này toàn thời gian. Tôi là sinh viên trường đại học Tâm Động. Bán thời gian,
làm cái này kiếm được một chút. Bạn là sinh viên của trường Đại học Tâm Động. Tôi không còn bị kìm nén nữa. Tôi cũng đến từ trường Đại học Tâm Động. 2 năm trước mới tốt nghiệp. Tiểu ca nghe được lời này của tôi cũng vui lên. Thì ra bạn là học tỷ của tôi. Thật bất ngờ. Tôi lại nói chuyện với Lý Bắc Hoa rất vui vẻ. Tôi thậm chí còn quên mất nỗi sợ hãi cho đến khi tiếng còi xe cảnh sát vang lên ở tầng dưới. Và những gì xảy ra tiếp theo, lưng tôi toát mồ hôi lạnh. Sớm thôi, có 2 chú đến nhà tôi. Họ cẩn thận hỏi tôi chuyện gì đã xảy ra. Sau đó cẩn thận lấy đi cây nóng của tôi. Và có một cánh cửa trong phòng của tôi, chụp ảnh cẩn thận. Họ còn bảo tài sản xem lại lịch sử giám sát giúp tôi. Trong hồ sơ giám sát chụp rõ ràng. Trong khi tôi đang nghỉ ngơi trong phòng, một người mặc áo mưa, người đàn ông đội công an lén lút xuất hiện trước cửa phòng tôi. Người đàn ông đó dường như biết rất nhiều về camera an ninh, mặc một chiếc áo mưa màu đen, hoàn toàn không nhìn thấy mặt. Chỉ thấy anh ta trong camera giám sát, cẩn thận nghiên cứu khóa mật khẩu đó. Rất lâu sau đó, cuối cùng lặng lẽ đặt một cái điện thoại di động trước cửa nhà tôi. Đây chắc là hung thủ rồi. Tôi sợ hãi nói. Cơ thể không ngừng run rẩy. Ý nghĩ về kẻ điên rồ này, kẻ giết người chỉ cách tôi vài mét. Chỉ cách một tầng cửa, tôi chỉ cảm thấy như mình đang đổ mồ hôi. Chú công an gật đầu. Sau đó nói hẳn là Lý Mỗ. Hắn có thể nghĩ là cô gọi cảnh sát cho nên muốn trả thù cô. Tôi nghe xong chỉ cảm thấy buồn cười. Lý Mỗ này đúng là một thằng điên. Sợ tôi báo cảnh sát. Thì lúc đầu, đừng gửi cho tôi những bức ảnh đáng sợ đó. Chú công an biết tôi vẫn còn sợ. An ủi tôi, đừng lo lắng. Lát nữa chúng ta sẽ để lại 2 người, bảo vệ cô dưới căn hộ của mình. Tôi mới thư giãn một chút. Tôi cũng quan tâm đến một vấn đề. Thì trong món cay nóng của tôi, thật sự là thịt của nạn nhân sao? Mặc dù tôi không ăn thịt đó, nhưng nếu thực sự là nạn nhân, tôi chỉ chạm vào thôi, có thể trở thành cái bóng tâm lý của cả đời tôi. Chú nhẹ nhàng nói, bây giờ vẫn chưa thể xác nhận được. Nhưng nạn nhân thực sự là bạn thân, tất cả đều được nấu ở nhiệt độ cao, bởi vì thi thể bị vỡ quá mạnh. Chúng tôi cũng không thể xác nhận có phải một phần được gửi đến chỗ bạn không? Mặc dù công an đã cố gắng làm mờ tình hình một chút rồi, nhưng mô tả ngắn gọn này, thêm vào đó, kẻ giết người cho tôi hình ảnh trên nền tảng, tôi vẫn không nhịn được não bổ sung một chút hình ảnh máu tanh. Tôi gần như nôn ra. Xác nhận nạn nhân là ai chưa? Chú lắc đầu vì thi thể bị tổn thương quá nặng. Thêm vào đó, mặc dù hung ác nhưng rất cẩn thận, xử lý hiện trường rất sạch sẽ, cho nên chúng ta đến bây giờ không thể xác định được nạn nhân. Tôi nhanh chóng nói, Lý Mỗ không có trên nền tảng giao hàng đó. Gửi cho tôi một bức ảnh, có phải là đầu trên thớt không? Bức ảnh đó không thể giúp chú xác nhận danh tính nạn nhân sao? Mặc dù bức ảnh đó không nhìn rõ khuôn mặt, nhưng chú chắc chắn có thể xem thêm thông tin. Chú công an gật đầu. Bây giờ có bức ảnh này của bạn, chúng tôi có thêm một manh mối. Nghe lời chú, không khỏi sửng sốt. Trước đây các bạn chưa từng xem ảnh này sao? Không. Sau khi xảy ra vụ án, Lý đã tự lái xe bỏ trốn, điện thoại cũng không để lại. Chúng tôi không ngờ anh ta lại điên như vậy, sẽ gửi thịt đi. Thậm chí sẽ gửi loại ảnh này cho khách hàng giao hàng. Vậy chúng tôi cũng không kiểm tra hồ sơ nền tảng giao hàng. Tôi càng thêm sửng sốt. Trước đây báo cảnh sát rõ ràng là Lý Bắc Hoa. Lúc đó anh ta không đưa lịch sử trò chuyện sao? Cho chú công an xem. Không, chính xác hơn, hãy lắng nghe họ. Họ dường như không biết gì cả. Lý Mỗ gửi cho tôi hình chủ cay nóng. Nếu không, bằng chứng sai quan trọng như vậy, đáng lẽ họ phải đến với tôi từ lâu rồi. Đó là lý do tôi luôn ở nhà, chờ chú công an đến tìm tôi. Tôi đã tự hỏi tại sao họ không bao giờ đến. Nhưng bây giờ có vẻ, dường như đến bây giờ họ mới biết. Lý Mỗ gửi cho tôi một phần cay nóng với xác chết. Thật kỳ lạ. Lý Bắc Hoa khi báo cảnh sát đều không nói cái này sao? Vâng, nhưng anh ấy không nói. Hắn giải thích thế nào? Hắn biết người của Lý Mỗ. Trong lòng tôi cảm thấy có chút kỳ lạ. Đang muốn hỏi không ngờ lúc này, điện thoại của chú bỗng nhiên đổ chuông. Sau khi kết nối điện thoại, sắc mặt lập tức thay đổi. Gì? Tìm thấy xe của Lý rồi. Được rồi, chúng ta sẽ đi ngay bây giờ. Sau khi cúp điện thoại, nói chuyện với tôi ngay lập tức. Hung thủ Lý muốn lái xe rời khỏi thành phố, không ngờ lại xảy ra tai nạn trên đường. Đã bị đơn vị anh em của chúng tôi chặn lại rồi. Chúng tôi sẽ xử lý tình hình ngay bây giờ. Ở đây cô cũng đã được an toàn. Nghe thấy kẻ giết người bị bắt, tôi cảm thấy nhẹ nhõm. Nhẹ nhõm một hơi thở. Các chú cũng vội vàng rời đi. Bởi vì kẻ giết người đã bị bắt, không còn ai bảo vệ tôi nữa. Sau khi chú đi, Lý Bắc Hoa vẫn chưa vội đi, nhìn tôi lo lắng. Chị ơi, chị không sao chứ? Tôi miễn cưỡng kéo khóe miệng. Tôi ổn, tôi chỉ muốn ở một mình. Lý Bắc Hoa rất chu đáo, đứng lên đi. Vậy tôi đi đây, có việc gì chị gọi cho tôi. Vừa rồi chúng tôi đã trao đổi số điện thoại. Sau khi tôi đưa Lý Bắc Hoa xuống lầu, phát hiện mình đã đói bụng dán với lưng. Tôi đã không ăn gì từ trưa đến giờ. Nhưng bây giờ tôi muốn nôn khi nghĩ đến thịt. Tôi mua mấy ổ bánh mì ở cổng khu phố, về nhà. Nhưng không ngờ về đến nhà còn chưa kịp bật đèn, điện thoại của tôi đổ chuông. Là một con số lạ. Tôi kết nối điện thoại. Tôi vừa nghe thấy công an đó, giọng nói vội vàng vang lên. Chúng tôi đã tìm thấy xe của Lý, nhưng chúng tôi đã tìm thấy người lái xe trên xe hoàn toàn không phải là Lý.
Cái gì? Mặt tôi thay đổi. Chú nói nhanh. Chúng tôi hỏi tài xế là có người đưa tiền cho anh ta, để anh ta giả làm Lý Mỗ lái xe ra khỏi thành phố. Tôi cũng hoảng sợ, cho nên Lý Mỗ bây giờ vẫn chưa tìm thấy. Có thể đến tìm tôi. Tôi lập tức sợ hãi, nhanh chóng quay lại và khóa cửa lại. Không ngờ, chú trong điện thoại nhanh chóng mở miệng nói. Không thể nào, tôi sẽ gọi cho bạn. Có một điều khác tôi muốn nói với bạn. Vừa rồi bộ phận giám định của chúng tôi gọi điện thoại. Bởi vì thi thể của chú Cay Nóng bị cắt nhỏ và nhiệt độ cao, hiện trường vết máu xử lý cũng rất sạch sẽ, cho nên trước đây chúng tôi không xác nhận danh tính thi thể. Nhưng bây giờ, cuối cùng chúng tôi đã tìm thấy một kẻ giết người trong góc, không dọn dẹp sạch sẽ. Sau khi so sánh DNA của máu tại hiện trường, chúng tôi phát hiện thi thể là chủ cửa hàng Chú Cay Nóng Lý Mỗ. Lúc này tôi mới hoàn toàn sửng sốt. Người chết là chủ cửa hàng Lý Mỗ. Hả? Anh ta không phải là kẻ giết người sao? Tin tức bất ngờ làm tôi chóng mặt. Giọng nói của chú công an trên điện thoại cũng có chút xin lỗi. Đây là sai lầm trong phán đoán của chúng tôi, bởi vì hiện trường vụ án là nhà bếp của Lý, thêm vào đó là cửa sau của cửa hàng. Sau khi camera giám sát bắt được vụ việc, có một người đàn ông mặc quần áo của Lý, đi lái xe của Lý đi. Mặc dù camera giám sát không chụp được khuôn mặt của người đàn ông, nhưng bởi vì anh ta ăn mặc chiều cao và Lý Mỗ đều giống nhau. Vì vậy, chúng tôi nghĩ rằng đó là người của Lý đã bỏ chạy. Chúng tôi đã xác định Lý là nghi phạm đầu tiên, nhưng bây giờ chúng tôi điều tra phát hiện chủ cửa hàng Lý Mỗ là người chết. Vậy thì kẻ giết người là người khác. Và điều xảy ra tiếp theo, nó làm cho lưng tôi đổ mồ hôi lạnh.